VIP VIP nữa đó là siêu nặng. Đây 6 lỗ, đây là 12 lỗ nhá, còn đây là 6 lỗ. 6 lỗ này cũng siêu VIP luôn, tức là cắm được tất cả mọi loại jack cắm, phích cắm, dẹt tròn các kiểu, 3 chân 4 cẳng gì đều cắm được vào đây hết. 6 lỗ và cũng rất là công suất rất là lớn, 6.000W, và đặc biệt siêu nặng. Con này là cân nặng tầm nhỉnh 3 cân anh em nhá. Và vỏ của nó là nhôm phay dày, nhôm phay dày cực dày luôn. Lọc Mỹ 30A. Đấy, lắp bên trong đây anh em nhìn thấy chưa. Hãng này là của hãng Cockwin của Mỹ. Em cũng thử được 3 con thôi chứ không nhiều nhận gì cả. Đấy, anh em có nhu cầu 6 lỗ mà VIP thì anh em khẩn trương. Ây, siêu nặng luôn. Còn 12 lỗ VIP thì anh em cũng khẩn trương. Chứ hàng bãi đợt này thì cũng khan hiếm rồi. Anh em chơi những cái con lô hàng của Mỹ này thì tuyệt vời luôn. Rồi ok, cảm ơn anh em nha. Anh em có nhu cầu 6 lỗ hoặc 12 lỗ thì liên hệ khẩn trương, em nghe điện thoại đã nha. Rồi.